xong qua đây hết đây mà anh lại đi làm bỏ anh lại đi nhớ là anh mất xe Bắt xe á? Tại bà đấy, các con của tôi đấy, tôi đấy. Bây giờ bà nói cho con tôi biết thì nhiều cách lắm tôi. Sao bà lại nói tôi biết? Tôi thì tôi làm thì chịu nhá. Phải bà ấy, bà nói ra. Nếu mà bà không nói ra cái thằng nó không biết đâu. Trách tôi là gì? Trách cô ấy, cô tự trách bản thân mình đi. Bây giờ tôi nói cho cô biết nhá. Cô làm như thế là cô còn thứ nhất là cô còn vi phạm của luật gia đình rồi. Làm gì đâu ạ? sáng ra là nắng rồi anh ạ. Chưa biết làm gì ạ. Mùa này thế mà vậy cái là nắng. Trời cũng nắng lắm. Đây nước rồi bạn. Ra đây kể chồng nghe chuyện hôm qua mà anh đang làm cái gì nào? Thế hôm qua lúc vợ về thế anh đang làm gì? Hôm qua đi làm về muộn nên vợ nói cũng không nghe rõ lắm. Xong qua đây hết đây mà anh lại đi làm bỏ anh ra vào đây nhiều nhớ là anh mất xe đấy. Bắt xe á? Sao vậy thế? Hôm qua về muộn em chẳng hỏi anh, tự nhiên đưa anh xuống đây xong rồi may em còn về sớm không làm mất xe rồi ấy. Dắt ra khỏi cổng rồi em về nhà thì em hỏi thì anh bảo là dắt đi nên nắng, rõ ràng em để xe trong nhà mà. Thì hôm qua ấy, thì là lúc anh đang ở trên cơ quan cơ, thì có chị tạp hóa ở trên một kìa gọi xuống thì bảo là đợt trước anh cũng cho anh ấy đi thuê trọ ở đấy, thì bây giờ anh ấy cũng chẳng có tiền mà trong khi đấy ăn nợ quán này đầy ở đấy. Sau là anh xuống anh cũng nói chuyện xong rồi bảo là bà chủ bà bảo là không trọ đấy nữa, thế đuổi anh ấy đi. Thì anh bảo là tạm thời đấy ra đây, thì lúc về thì anh nghĩ là em cũng đang ở nhà thôi, là vừa hôm nay anh nói chuyện được một lúc thì anh bảo là ở trên cơ quan lại có việc thì anh mới lên giải quyết thôi chứ. Nhớ là rước họa vào nhà rồi. Không ngờ mình đối xử tốt với anh ấy mà anh ấy lại làm cái trò thế nhỉ. Thì em nói vậy vì vài câu thôi, em bảo là nếu mà không phải như thế thì em gọi anh về nhưng mà thế ông ấy cũng cúi mặt không anh đi ra khỏi nhà thôi, chứ là có ý đồ xấu rồi anh. Này để hôm nào anh gặp anh phải hỏi cho ra nhẽ mới được. Sau thứ nhất là gặp anh ấy anh tránh xa rồi, còn cái tiền em cho vay nữa chứ. Bây giờ mới lấy lại thì ông thế này thì... mà anh có cho anh ấy vay nữa. Không không, nhưng mà Làm sao? ừm, Hay là giải nợ giúp người ta rồi? rồi không sao đâu. Biết là anh thương người ấy, biết là người ta gặp khó khăn thì anh giúp, nhưng mà cũng giúp vừa phải thôi. Mình giúp người ta có biết ơn đâu, làm ơn mắc oán nhé. Những người như này lần sau gặp thì tránh xa ra, em chẳng muốn liên quan nữa. Coi như cái tiền đấy thì em cho thôi, chẳng cần nữa. Mà sao anh đi làm thôi tự nhiên chủ quán này chủ nhà kia lại gọi cho anh?
Thì đợt mà anh đưa anh ấy vào ấy thì là do anh đưa vào cái là chị Thắm ấy gọi thì cho anh đáp thì bảo là chân cẳng đỡ khỏi rồi nhưng mà không chịu đi làm đâu, cứ ăn lấy ngủ ở đấy thôi, xong rồi nhà cửa thì không dọn dẹp gì cả, xong rồi còn hết tiền còn lên nợ tiền trên quán ấy, đồ ăn thức uống. Để đâu mà nghỉ lại thế này thì Anh cũng đâu ngờ là mọi chuyện xảy ra như thế đâu. Mà lúc em đi ra ngoài em để chìa khóa ở xe thôi à? Để anh ấy dắt đi được. hôm nay mà em bị chìa khóa ở nhà ấy, mà xe nó đi luôn được. Em còn cảnh giác là đi ra xa lên đồi em lấy ra ấy, đi quên cho mọi hôm mà. Mà hôm nay anh chìa khóa nhà em cũng không để lại, may rồi. Về anh cũng bận, anh ngồi nói với một trận xong rồi cứ nghĩ về chuyện còn công việc ấy, thế là cũng đi luôn. Anh mình sau gặp thì tốt nhất là tiền nong đừng cho liên quan đến nữa, nhờ vả thì mình cũng mình giúp nhé. Với những người như này thì không có lần hai đâu, cũng chỉ mong sao là không gặp ông ấy thôi. Anh chỉ sợ là những người như thế này mà bây giờ mà gặp phải anh thì lại gặp ở trên cơ quan thì cũng rất là khó xử ra. Chỉ sợ là Túng làm nhiều ấy. Ừ. Thế anh ấy bảo là cũng không có 1.000 nào trong người nữa rồi. Nhưng mà ông nghĩ sao nếu mà lấy xe của vợ anh đi mà liệu ông ấy có thoát được không? Thì chắc ông Túng làm liều ấy mà, nghĩ là lấy xe đi cầm cố xong là bỏ trốn. Em nghĩ là bỏ trốn thì được vài ngày, hết tiền không lại tính nào tận đấy thôi. Lao động thì lười, chỉ có muốn ăn mới nằm, ai mà nuôi được. Muốn ăn thì phải làm chứ. Thì anh cũng nghe thấy chỗ chị chủ quán ấy, bảo là khoảng thời gian ở đấy là cũng chỉ ăn với nằm thôi, chả có làm việc gì cả. Chắc là người ta nhắc nhở lại bảo là chân đau tay đau nên không làm được. Thì có mạnh là lười, không nên lao động. Nếu như mà người ta mà chăm chỉ lao động thì chắc là không phải bán nhà bán cửa mà đi lang thang này đâu. Thôi kệ nó đi ạ, để hôm nào có dịp gặp để xem nó ấy như thế nào, có thay đổi không. Mệt quá, ngồi đây nghỉ một lúc cái phải mấy chỗ rồi, đáng thấy nhà bà nội Nam ở đâu. Đi hỏi mấy chỗ nữa, đã tìm thấy nhà bà Nam ở đâu cả. Hỏi mấy chỗ rồi mà ai cũng bảo không biết, chắc phải gọi điện cho cái hàng mới được. Xem nhà bà Nam ở đâu. Cũng nhờ việc này mình nên cẩn thận một chút. Không phải là người nào mình gặp cũng người tốt đâu. Cảnh giác. Anh cũng gặp nhiều rồi. Alo. Vâng, mẹ. Hằng à, mẹ gọi con một tí, mẹ hỏi một tí nào. Không, mẹ hỏi gặp bà nội của Năm mà. Bây giờ mẹ tìm nhà không biết, hỏi ai cũng không biết. Gì ạ? Mẹ đi tìm bà nội của Nam làm gì cơ? Không, mẹ không làm gì đâu, cho mẹ xin cái địa chỉ của bà nội Nam đi. Không, mẹ không nói gì đâu mà. Ừ, mẹ không nói gì đâu. Con cứ cho địa chỉ mẹ đi.
phải tìm đâu, mẹ không phải làm phó cho bà nội Nam đâu. Cái chuyện nó đã rồi thì kệ nó như này. Lừa mà lại tìm nhà bà nội Nam làm gì? Cũng nhất thiết phải đi không này. Đi về gặp bà Nam đấy, mẹ định nói chuyện gì? Sao nhất thiết phải làm thế? Không, con không cho địa chỉ đâu. Con không cho mẹ thật á? Thế mẹ không nói gì đâu. Không, thế con không cho mẹ gọi thằng Nam. Gặp bà một tí mà, có tí chuyện mà, mẹ không nói gì đâu. Con cứ cho mẹ đi. Thế thôi, mẹ gọi Nam. Thế con không cho đấy. Mẹ còn gọi cho Nam á? Mẹ không phải gọi cho Nam đâu. Sao mẹ làm thế nhỉ? Gặp để nói chuyện thì cũng không phải gặp đâu mẹ. Mẹ biết là bà nội của Nam không liên quan đến việc nhà mình thì gặp cũng để làm gì? Bà nội Nam liên quan đến gì việc nhà mình này? Thế mẹ gặp bà Nam mẹ định nói chuyện gì? Chuyện mẹ đã làm sờ sờ ra đấy, bây giờ mẹ còn bảo muốn gặp bà nội Nam để nói chuyện. Không, mẹ không làm phiền bà của Nam đâu mà. Qua này có chuyện là vấn đề thuốc của con đây, hỏi ông thầy lang mà. Không có gì đâu. Con đi nhắn tin cho mẹ đi. Thế con nhắn tin cho mẹ em nào, mẹ không làm phiền cho bà ấy đâu mà. Mẹ chỉ hỏi tí chuyện lấy thuốc thang thôi mà. Không sao đâu. Thế con cứ lấy địa chỉ cho mẹ đi. Nhắn tin cho mẹ nhá. Không phải gọi cho Nam đâu. Để con gửi địa chỉ cho. Gọi cho Nam làm gì, làm phiền Nam ra mẹ. Thì con gửi tin nhắn cho mẹ. Được rồi. Thế con gửi tin nhắn qua điện thoại cho mẹ nhá. Thế thôi nhá. Mẹ gọi. Mẹ muốn gặp bà nội của Nam ấy. Nói chuyện. Mẹ đang nghĩ cái gì? Cái chuyện nó sờ sờ ở đấy rồi, bây giờ còn muốn gặp bà nội Nam để nói chuyện. Nói chuyện gì? Em chả hiểu là mẹ nghĩ cái gì. Không biết là trong đầu lại suy tính cái gì đây. Đi gặp bà lại làm phiền bà ra. Bây giờ không gửi thì không được. Không gửi thì bà gọi điện cho Nam. Mà làm phiền. Mình đã làm phiền bà cái hôm nọ rồi. Nhưng mà mẹ làm phiền cũng như là bà làm cái gì. Nếu mà mẹ cần ấy thì em cứ đưa địa chỉ cho mẹ đi. Hay là có ai muốn nhờ mẹ mua thuốc cho không? Mẹ cũng mong là vậy thôi. Chứ bây giờ đây gặp bà nội Nam lại gây ra vụ cho bà thì Nam mà biết thì em cũng thấy ngại. Em không sao đâu. Đấy rồi. Nhắn cho rồi.
trong này ngon hơn. một ống. Em mới trong việc vừa co ra. Có việc gì không cô? À, thế là nào uống nước? Thế chiều cho có việc gì không? Cái hàng đấy. Thì sao? Bà bây giờ bà nói cho các con biết đây, bây giờ cứ cách nó thì cô cứ chỉ tới. Thế nhưng mà sao cô lại làm thế? Tại bà đấy, các con của tôi với chủ tôi đấy. Bây giờ bà nói cho con tôi biết thì nhiều trách móc tôi. Sao bà lại nói cho biết? Đấy là việc của cô. Kệ tôi làm chứ, bà cho bà lại nói cho con biết. Bây giờ cứ trách móc tôi, cứ chửi bới tôi. Đó anh bảo tôi đi kiểm định thì tôi kiểm định thôi. Tôi biết đâu được, ý đồ của cô đâu. Cái này việc nhà của tôi chứ không phải là bà tôi đâu. Bà nói cho biết, bà nói cho con tôi biết. Tôi là làm việc lương y, nên là cái người làm trái ý của tôi không thể kiểm được. Tôi là làm việc theo cái tâm của tôi. Cô nhìn kìa, ăn phòng thuốc rồi thuốc nhà tôi đầy kìa. Tôi có biết là ý đồ của cô đâu. Tôi nói thật thôi mà. Cái đấy là việc của gia đình tôi, sao bà lại xía vào? Nhưng mà cháu Hằng ấy nhờ tôi thì tôi phải làm theo công việc của mình, cái tâm của mình mà. Sao cô lại trách tôi? Thì bà nói cho con tôi biết, nói chỉ với tôi là trách móc tôi. Con chửi đứa tôi không phải nói. Đấy là công việc của nhà cô. Gia đình nhà cô lục đục thế nào thì kệ cô. Đấy là cô đang chịu nhá. Cái này là việc của gia đình tôi đấy, bà không được xía vào đâu. Cháu Hằng nhờ tôi thôi. Tôi không dối hơi mà đi những cái việc đâu. Phải bà ấy, bà nói ra. Nếu mà bà không nói ra cái Hằng nó không biết đâu. Cháu Hằng nhờ tôi mà. Ê, nói nhờ bà lúc nào? Nhưng bảo bà mới nói. Bây giờ tôi nói thì cô cũng không tin đâu. Hôm đấy là tôi đi tìm thuốc, tìm thảo dược. Thế là nắng quá tôi vào xin uống nước. Tôi thấy thế thì tôi nói thôi. Đấy bà nhà ta khăn nước. Bà nó cho bà uống nước đây, bà uống đi. Bà còn hỏi cái thuốc đấy làm gì? Tôi đã chỉ tối nói rồi. Đấy là tại cô nhá. Cô là con người không có tâm. Thì hại con gái mình. Trách tôi làm gì?
Trách cô đấy, cô tự trách bản thân mình đi. Bây giờ tôi nói cho cô biết nhá, cô làm như thế là cô còn, thứ nhất là cô vi phạm một luật gia đình rồi. Tại sao cô làm thế? Con gái của cô nó còn chưa có đứa con nào mà cô lại lấy thuốc tránh thai cho nó. Cô nói thật đi. Không thì không xong với tôi đâu, đừng có cáu với tôi đấy. Bà đang ghét tôi à? Việc nhà của tôi kệ tôi đi. Sao bà lại xía vào? Đây là nhà của tôi. Cô ở đâu đâu cô về đây cô nói chuyện với tôi kiểu đấy à? Cô làm thế là sai rồi. Trái với đạo lý của con người rồi cô à. Nhưng mà cô vẫn cho cô là đúng. Trái đây không là việc của nhà tôi. Không phải bà dạy dỗ tôi làm gì. Thế chứng tỏ cô là một người không có tâm, không biết cơ quan mình, mà vẫn là bảo thủ cho mình là đúng. Tôi làm cái việc của tôi kệ tôi. Nếu thế tôi không quen biết. Tôi không nói chuyện với cô nữa. Nếu cô không nói thật tôi không nói chuyện. Tôi không tiếp cô luôn ấy. Bây giờ cô nói thật đi. Nếu mà cô không nói thật thì cô về. Đừng đến đây áp đảo tại gia, tôi không có tội gì. Tôi làm việc thiện. Mà cô đến đây cô quấy nhiễu á. Không nói được nhá. Bà có biết đâu, nỗi đau của tôi khổ như thế nào không? Tôi không cần biết. Tôi muốn không cho cái hàng có con đây, tôi mới làm thế đây. Đấy là việc của cô. Tôi là việc của tôi, liên quan gì đến nhau đâu. Cái nỗi đau của tôi đau tận xương tận tủy rồi, bà không biết thôi, tôi mới làm như thế. Mà tôi cũng không cần biết. Tôi không cần biết. Tôi chỉ biết là cô làm như thế là cô sai rồi. Sao lại sai đạo lý con người rồi. Giờ tôi nói thật với bà này, tôi không muốn cho con gái tôi có con đấy. Mà tại bà đừng nói cho con gái tôi biết. Đấy là gia đình cô mà, tôi biết đâu. Tôi làm theo cái tâm của tôi mà. Tôi không muốn cho con gái tôi có con đấy. Tôi cho con gái tôi có con đấy, tôi mới làm như thế mà. Đấy là chuyện gia đình tôi nha. Tôi không liên quan. Giờ tại bà đấy, bây giờ con gái của tôi cũng trừ tôi cả con rể nữa, tôi không cần con rể tôi gọi là mẹ đâu. Là con gái của tôi cũng là tại bà đấy. Nói ra cho con tôi biết. Sao lại đổ lỗi cho tôi là sao? Cái cô này hay gì nhỉ? Sao tôi lại có lỗi gì ở đây? Đấy là cô tự làm tự chịu. Chẳng qua là tôi thật thì tôi bảo cháu Hằng như thế thôi. Nếu mà không tin tôi gọi cháu Hằng lên nhá. Ra mặt mặt trời nhá. Bà nói như thế, con gái tôi cái cách tôi. Thì tại cô bà đây sao lại tôi? Cô làm cái kiểu như thế là ác quá đi. Không thể chấp nhận được. Mà tôi không biết cái mưu mô của cô là như thế. Nên là tôi nói thật thôi. Bây giờ cô quay ra lại trách tôi à? Thế được rồi. Để tôi gọi con gái của cô lên. Bà gọi làm gì? Cái việc của gia đình tôi đi chứ. Hôm nay tôi chỉ lên gặp bà đi chứ. Bà gọi lên làm gì? Nó liên quan đến cô mà. Đến cả tôi mà. Tôi không chịu đâu. Để tôi gọi cháu Hằng đã. Alo. Cháu Hằng à? Cháu lên nhà bà có chút chuyện. Lên ngay nhá. Để cô xem. Cô chứng minh được không? Bà không nói ra thì là sao con tôi biết. Tôi chỉ không muốn cho con chị tôi có con chứ. Lại tôi không có con chứ. Thì tôi có biết đâu như mô của cô đâu. Bà có biết đâu khổ của tôi đâu khổ như thế nào không? Tôi không cần biết. Tôi không cần biết. Tôi chỉ biết cái bản thân tôi. Cái tâm của tôi. Làm trái với lương tâm của tôi là tôi phải nói. Đấy là mặc kệ cô. Cô làm cô chịu. Thì đưa cháu Hằng lên. Xem cô sẽ đối xử với nó thế nào.
bà có đi chỗ của tôi trước bố cái hàng đấy với mẹ trước đây đã yêu nhau không lấy nhau được. Nhưng mà vì tôi mới làm như thế, tôi muốn cho con rể tôi có con, tôi mới làm như thế thôi mà. Thì tôi biết đâu được công việc như thế từ bao nhiêu năm rồi, bây giờ làm sao tôi biết được là cái nỗi đau của cô là thế đâu. Tôi thì làm theo lương tâm của tôi, là một lương y thì tôi biết thế nào thì tôi nói thế thôi. Bây giờ nếu như nói đúng ra là cô không được trách tôi mới phải chứ. Tôi tức quá tôi biết cách làm, chứ là làm cho con cái tôi đấy tôi đây xong là bị mình không nói chuyện với tôi đây, tức quá tôi đi lên trách bà thôi. Nên là không muốn cho con dễ tôi có con đâu, tôi đi làm thế thôi. Bây giờ đấy tôi có cho chúng nó có con đấy, bà vẫn đi chắc cả con gái cả chúng tôi lên đấy hết. Tất nhiên rồi. Tôi không muốn cho con tôi có con. Tôi làm như thế. Nếu mà có con có cháu thì bà Nấm thì chìm lên đây hết rồi, không ai ở với tôi làm như thế thôi. Sao cô lại suy nghĩ cổ hủ thế nhỉ? Con gái thì đi theo chồng mà, làm sao mà cho nó ở rẻ được? Thời bây giờ nó không ở rẻ đâu cô à. Sau này chúng nó thương cô thì chúng nó đi lại để chăm sóc cô thôi, còn con gái nó đi lấy chồng là đúng rồi. Không, tôi không muốn cho nó đi làm dâu thôi, tôi muốn con dễ để đi làm dễ thôi, cho lên đây cái mặt tôi mới cho lấy. Trước tôi ngăn cấm không cho lấy rồi nhưng mà họ không nghe, họ vẫn cứ lấy nhau. Thế bây giờ Tôi chấp nhận cho lấy. bây giờ là cô phải đàm phán với mẹ chồng của Hằng đi, giải quyết cho nó êm thỏa đã. Bây giờ không cho lấy cũng không được đâu, chúng nó yêu nhau chúng nó đến với nhau đấy, cô không cấm đoán được đâu. Nên là việc của cô như thế là cô suy nghĩ như thế là không đúng rồi. Người khác ấy tôi cho đi làm dâu được, nhưng mà mẹ thằng trước ấy tôi không đồng ý đâu bà, tôi mới làm như thế đấy. Đấy là chuyện gia đình cô mà. Từ lúc đó chúng bắt đầu yêu nhau sao cô không cấm đoán đi? Bây giờ nó yêu nhau thật lòng rồi, nó kết hôn rồi cô mới làm như thế là cô sai rồi. Tôi không cấm rồi bà, nhưng mà bố nó về đây đi làm về đây, hai bố con đi tự ý cho đăng ký kết hôn chứ, là thôi phải chấp nhận theo thôi, nhưng mà tôi không biết đâu. Bây giờ đã đăng ký rồi thôi, tôi bây giờ mới muốn cho nó đi làm dễ thôi, không cho ở đây với bằng ẩm đâu. Tôi cho đây đây với bằng ẩm tôi mới làm như thế. Cái này cô ạ, tốt nhất là cô nói chuyện với vợ chồng với Hằng đi, xong rồi bàn bạc ở nhà mình đã. Chứ cô một nhát mà cô bảo là không cho cấm đoán cho nó không đi làm dâu không được đâu. Tức là mẹ nói chuyện gì với bà Cả Nam, bà Cả Nam gọi cho em. Tôi vào xem chuyện gì. Con gái cháu bà, con gái con rể của cô đến đây rồi. Mẹ. Đây, gì mày? Không có chuyện gì. Có bảo đây bà Nam có cái gì mà sao bà gọi con này? Không phải nói chuyện với bà mà bình thường mà, có nói chuyện gì đâu. Có gì bà gọi con cho. Mẹ của cháu cũng biết lỗi của mình rồi. Nghe bà. Bây giờ thì bà cũng biết lý do tại sao mẹ cháu làm như thế rồi. Nhưng mà
lúc nãy bà cũng bảo rồi, nếu mà cho chức vị ở rẻ thì xã hội bây giờ nó không nghe đâu. Con gái thì phải đi theo chồng, phải đi nhà chồng. Thế bây giờ tí hai cháu thế nào? À, sao mẹ lên đây mẹ lại kể chuyện gia đình của mình là thế nào hả mẹ? Vừa đấy bà của Nam gọi cho con ấy, con thấy bà có vẻ giọng bực tức lắm đấy. Cái chuyện gia đình mình thì mẹ con mình giải quyết đi. Sao tự nhiên lại đi ra ngoài nói là thế nào hả mẹ? Cảm thấy là không hay đâu mẹ. Đấy bây giờ tại bà hết đây, bà là gọi con gái của tôi lên với con dễ lên. Sao mẹ Ra lại lại lỗi nói cho bà? Mẹ lên đây mẹ làm mẹ sai rồi mẹ ạ. Tự nhiên mẹ đi vào nhà bà mẹ nói với bà là thế nào? Con bảo đã bảo rồi mà, bà không liên quan gì đến mẹ con mình. Con chỉ là tự đón bà từ đấy để xác nhận đây là chất gì thôi mà. Sao tự nhiên mẹ lại lên đây để mẹ chất vấn bà làm gì? Không chấp vấn thì được à? Mấy ngày nay mẹ làm việc không nên hồn gì, mẹ thích quá, mẹ mới xuống đây gặp bà. Xuống gặp bà thì làm được cái gì hả mẹ? Bà cũng có lỗi gì đâu hả mẹ? Lỗi là của ai của người đấy phải biết chứ. Sao mẹ phải đổ cho người này đổ cho người kia làm gì ạ? Đấy bà biết chưa, con gái của tôi cũng không phải dạng vừa đâu. Đấy là chuyện gia đình tôi không biết. Một lần con nói với mẹ chuyện gia đình thì để con mình giải quyết, không phải mang ra ngoài nói đâu mẹ. Giỏi là nói chuyện với mẹ như thế rồi. Mẹ nghĩ lại xem con trai mà mẹ đã yêu mẹ còn làm tới nữa. Mẹ ạ, mẹ không thương con biết, nhưng mà con yêu Hằng là thật lòng. Mẹ cũng phải thương con gái của mẹ ấy chứ. Mẹ gây ra bao nhiêu chuyện như thế rồi mẹ không suy nghĩ được à? Bây giờ còn chạy lên tận nhà bà nữa. Làm như thế, con bây giờ gặp anh Nam con biết làm như thế nào? Từ đầu tao đã không đồng ý rồi, nhưng mà nói không nghe, mà cứ mày cứ chấn nông thế, tao mới bực mình lên. Mẹ ơi, chuyện đấy cũng lâu rồi mà mẹ, bây giờ con đã kết hôn rồi mà. Mẹ phải hiểu cho con mới chứ. Chuyện cũ rồi bây giờ mẹ phải nhắc lại làm gì? Bà ơi, bà thông cảm cho mẹ con nhé. Cái chuyện của gia đình con mà mẹ con nên làm phiền mà như thế. Có gì mẹ bảo của con cho mẹ con. Không sao đâu cháu ạ, bà hiểu mà. Mẹ ơi, có gì thì mẹ con mình về nhà nói chuyện đi. Con lên đây nói chuyện ở nhà bà này không tiện lắm đâu mẹ. Thôi, bây giờ thì đây là trên nhà bà, không phải nhà mình đâu. Bây giờ mẹ con mình ra ngoài nói chuyện. Thôi cô ạ, là hai vợ chồng nó nói thế rồi thì cô cũng hiểu và thông cảm cho hai cháu đi. Chứ cô làm như thế là không đúng đâu, bây giờ chúng nó kết hôn thành vợ thành chồng rồi. Ờ, cô cấm đoán thế nào được nữa. Cô mà làm sao đây là cô vi phạm vào luật hôn nhân gia đình đấy. Tôi khuyên cô thật lòng đấy. Bây giờ không cho nó đánh nhau thì chúng nó cứ ở với nhau rồi. Cô nghĩ lại đi. Mẹ ơi, mình về đi. Mình về với nhà mình nói chuyện. Thôi quay về đi, tao không về cái nhà đấy đâu. Mẹ nói thế, nhà đó là nhà mình mà mẹ. Có thế nào thì chăng nữa thì vẫn là nhà mình mà. Mẹ không về đấy thì mẹ đi đâu hả mẹ? Mẹ đi làm được suốt à? Thôi cô à, cô nghe các cháu đi. Bây giờ con phải làm việc gì đâu. Bây giờ cô phải chấp nhận cái sự thật này thôi. Nó với nhau thì nó cũng ở với nhau rồi. Bây giờ nó về nhà chồng hay là nó ở với cô thì lúc đấy cô khuyên nó sau. Còn bây giờ ấy, cho nó biết về ở trẻ chắc thì cháu nó đang nghe. Thì cô về đi. Chào bà Bình nhé. Về, chúng mày đi về đi, mẹ đi vào chỗ làm thôi. Mẹ không về đâu. Mẹ chồng con à? Nên là hai cháu cũng lựa lời mà nói với mẹ cháu nhé. Vâng ạ.
Không biết rồi bà làm cái mẹ nào tin bảo mẹ thế nào. Chẳng qua lúc nãy là mẹ cháu không chịu nhận lỗi, lúc nào cũng đổ lỗi cho bà bực quá bà mới gọi hai vợ chồng cháu lên thôi. Đấy, khi mà hai vợ chồng cháu lên thì bà đối xử khác hẳn đấy, bà lại chuyển sang một cái ý khác, nên là nói đúng ra là tâm lý của bà cũng chưa ổn định lắm, còn bực dọc nói năng nó không được tử tế, hai cháu không cảm. Để cháu thì cháu cũng biết chung cái hậu quả là sau này nữa nên là nó bị ảnh hưởng đến cái thuốc đấy đến cháu. Đó là mẹ cháu chơi cái chuyện đấy là Bà hơi nghĩ quẩn đấy. Thôi thế hai vợ chồng cháu về đi. Nó về. Cháu xin phép ạ. Về hai vợ chồng cháu cố gắng nhắc nhở bà nhé. Dạ vâng. Nói nhẹ thôi. Thế hai cháu về nhé. Thỉnh thoảng qua đây thì vào bà một chút. Về đi mẹ. Con, đi con đi. Mẹ, con đi về đi. Mẹ đi làm thôi. Mẹ không về nhà đấy đâu. Con cứ đi về đi. Con không muốn nói nhau ở giữa Đấy đường làm mẹ ạ. Đi về với con đi. không. Mẹ, con đi về đi. Mẹ không đi về đâu. Chưa về. Kiểu mẹ có quay ạ. Đấy, anh cũng biết như thế nên là anh cũng cùng đến luôn anh. Mình càng nói thì mình càng chất lượng hơn. Về nhà đã, chắc là mẹ cũng chỉ đi làm thôi, sao đâu. Chẳng biết nói sao chứ hiểu nữa. Biết tắt. Chắc có khi tí nữa gọi điện cho bố đi xem bố gọi điện cho mẹ. nó là xa này giải quyết được nữa. Bây giờ bố đang đi làm ấy, không muốn bố lo chuyện gia đình nữa. Bố đi kiếm tiền rồi, bây giờ chuyện gia đình còn để bố lo nữa, bố nghĩ nữa thì bố lại ốm ra đấy. Sao mà em bảo tôi thế nhỉ? Nói hết cái trái rồi. Bà của Nam thì có làm gì đâu, có lỗi gì đâu mà tự nhiên lại lên nhà bà nói chuyện chả đâu vào đâu. Bây giờ mà cái chuyện này đến tai Nam, tôi nói chuyện gì với Nam làm thế nào được? Chẳng lẽ hai đứa
đứa mình yêu nhau lại là sai à? Anh nói thế Thì là sai. Chẳng qua là mẹ em con người khổ ấy, nên là bà không hiểu được anh ạ. Cả hai đứa mình đâu. Anh đồng ý gì nhá. Bây giờ anh mà bỏ em nữa thì không biết phải làm thế nào. nói vậy chứ bỏ làm sao được. Không biết làm sao. Không biết là anh phải chịu cái cảnh này đến lúc nào đây. Bây giờ em mới hiểu hai đứa mình. Nói chuyện thì cũng nói rất là nhiều rồi, nặng có nhẹ có, nhưng mà cái tính của mẹ cũng không thể thay đổi được. Em chỉ mong là mẹ em được một phần nhẹ nhõm thôi. Chỉ cần mẹ hiểu cho em một tí. Nhưng mà chuyện gì nó đến nó sẽ đến. Mình suy nghĩ nhiều lắm. Đừng vì những chuyện đấy mà Sao mình cũng biết em muốn nói gì mà. phải nói ra thì anh mới biết chứ. Nhiều khi suy nghĩ cũng chỉ mong là lúc nào hai đứa mình cũng chỉ như thế này thôi. Bỏ hết tất cả mọi chuyện. Nói bỏ chứ làm sao mà bỏ được anh. Mẹ có thế nào đi chăng nữa thì nó là mẹ em mà. Anh cũng đâu bảo là bỏ mặt mẹ em đâu, anh chỉ nói là mình không phải suy nghĩ cái gì mà mình không muốn suy nghĩ ấy. Anh mà bỏ mẹ em thì bỏ cả em luôn. Mà tối có phải đi làm không? Anh xin nghỉ rồi, nhiều việc nhà với cả cũng đau đầu quá. Mà phải suy nghĩ nhiều đúng không? Cả nhà vợ Công việc thì cũng phải làm đây. Nhất là công việc của anh nhiều rồi. Còn chuyện mẹ nữa sẽ gây thêm rắc rối cho anh nữa. Anh chả biết được gì cho anh, còn phải cho anh suy nghĩ thêm. sao